you would turn with me to that portion of the scripture we just read in Ephesians 6 and have it open there. Kính mời quý vị mở nó trong Ephesos đoạn 6 là phần chúng ta vừa đọc và giữ đó. Chúng ta sẽ cùng với nhau cầu nguyện và sau đó chúng ta suy gẫm lời Chúa. We'll pray together and then we'll meditate on this passage together. Father, once again, I want to really just lay myself out here and ask for your mercy. Lạy Chúa, một lần nữa chúng con chỉ phủ phục trước mặt Chúa và xin sự thương xót của Ngài. Xin Chúa Ngài hiện diện với chúng con trong khi chúng con học lời Chúa. Và xin Chúa sức dầu cho người giảng, mở lòng mọi người nghe. Lord, we pray that your mercy will be with us, that you will anoint the preacher, open the hearts of the listener, but also to give strength to both the preacher and the listener to do that what you require us to do and do it well. Và xin Chúa chẳng những mà sức dầu cho người giảng, mở lòng mọi người nghe, ban ơn cho tất cả, kể cả người giảng và người nghe có thể làm theo lời Chúa dạy chúng con. Chúng con cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Phân đoạn Kinh Thánh mà chúng ta suy gẫm ở đây với cái chủ đề là gia đình Cơ Đốc. The passage that we are meditating on this afternoon is just basically about a Christian family. And I would suspect that you have heard many sermons about Christian family. Tôi nghĩ rằng một số quý vị đã nghe rất là nhiều bài giảng về gia đình Cơ Đốc. We are supposed to be good and nice and all of that stuff. Yes, great. Thì chúng ta phải là những gia đình của những người tốt, những người thật là tử tế, vân vân. Đúng, mình đồng ý hết tất cả cái đó. Nhưng mà chúng ta cũng trở lại với phân đoạn Kinh Thánh để chúng ta muốn nói buổi chiều hôm nay cái vai trò của những đứa con trong gia đình và những người cha mẹ đối với con cái của mình. So we're just going to go to these four verses very simply. What is it that God requires of the children in the family? And what is it that God requires of the parents, not just the father, in the family to their children? Cho nên chúng ta sẽ suy nghĩ hai cái phần này trong 4 câu. Và chúng ta sẽ thấy đó là câu 1, câu 2 và câu 3 là nói đến người con. You see that the first 3 verses in the chapter here is really about the children. And only the 4th verse is for the parents, especially the father. Và chúng ta sẽ thấy 3 câu đầu là cho các con, và câu thứ 4 là câu cho người cha và kể cả cho cha và mẹ nói chung. Tôi có thể đưa ra những cái thống kê về cái tình trạng rất là trầm trọng ở trong hội thánh và ở trong gia đình Cơ Đốc. I could just scare you with some of the statistics, some of the survey concerning the family and the church with regards to the absence, the abrogation of the father in the church and in the family. Khi nói đến thống kê thì nói đến những cái sự mình có thể nói là rất là hổ thẹn vì những cái thống kê đối với con số về cái vai trò và cái phần vô trách nhiệm của những người cha ở trong gia đình Cơ Đốc. Nhưng mà tôi sẽ không làm điều đó. I won't scare you or frustrate you with the statistics. But the fact of the matter is, almost 90% of the churches nowadays are primarily attended by children and women. Not that we have a problem with children and women attending churches. No. Cái vấn đề của ngày hôm nay đó là 90% của các hội thánh đó là phần lớn những người đi nhà thờ và tham dự vào chương trình hội thánh đó là phụ nữ và trẻ em. Chúng ta không có vấn đề về vấn đề phụ nữ và trẻ em đi nhà thờ. Chúng ta cảm ơn Chúa vì phụ nữ và trẻ em đi nhà thờ. We praise the Lord for the women and the children to attend church. But our question is, where are the men? Cái câu hỏi của mình là những người đàn ông ở đâu? Don't look around and say, okay, I see more women here than men, or whatever the case may be. Không phải là để chúng ta nhìn chung quanh nói đúng là hội thánh này đàn bà nhiều hơn đàn ông nha.
Không phải. Maybe it's not this church. Có thể không phải là hội thánh này. Nhưng mà 90% của các hội thánh đó là phần lớn đó là phụ nữ và trẻ em đi nhà thờ. Có thể nói là 3/4 của những người đến dự buổi nhóm là phụ nữ và trẻ em, và chỉ có 1/4 là người nam giới. It's not far from the truth that 75% of church attendance are that of women and children, and only 25% are men. So what happened? Something have happened. Something is missing. Có một cái chuyện gì đó nó đã xảy ra, và có một cái gì đó nó thiếu vắng ở đây. Chúng ta sẽ không đi vào trong vấn đề tâm lý xã hội hay là trong những nan đề ở trong cuộc sống mà chúng ta giải quyết. We're not going to go into psychology or sociology and try to resolve this. Let's just go back to the Bible. All right? Let's just ask the Lord, Lord, what are you saying? Mình sẽ hỏi Chúa, Chúa ơi, Chúa dạy chúng con cái gì? So that's what we'll do. We're just going to ask children, what are you supposed to do? And we're going to ask parents, what are you supposed to do? Chúng ta sẽ hỏi các con sẽ phải làm gì? Và chúng ta sẽ hỏi những người cha mẹ, quý phụ huynh sẽ phải làm gì? Và chúng ta sẽ thấy ở đây, ở trong câu 1, câu 2 và câu 3, Chúa nói với những người làm con những điều này. In verse 1, 2, and 3, this is what God's saying, what God is saying to the children. So it says that ở những kẻ làm con cái, children, hãy vâng phục cha mẹ mình trong Chúa, vì điều đó là phải lắm. Obey your parents in the Lord, because that is the proper thing to do. Obey your parents. That's the first thing that you do. You obey. Điều đầu tiên là phải vâng phục, mà tôi có thể sửa lại chữ đây là tuân phục. Tuân phục. Và câu số 2 sẽ nói là hãy tôn kính cha mẹ ngươi. Number 2 is honor. So in the way you can memorize this easily is obey and honor. The honor starts with an H. Okay, so don't drop that H. You still write that in. You don't sound it. Obey and honor. Tuân phục và tôn kính là điều mà Chúa đòi hỏi từ những đứa con. That's what God asks of the children, to obey and honor. The parents is asking that of the children. Not because they're trying to avoid anything, but because they have been there, they have done that. Những người cha mẹ cũng đã ở đó, đã đi qua cái đoạn đường đó và cũng đã làm những điều đó. But now it's different. Bây giờ nó khác rồi. Maybe back then in the society of Vietnam, it's natural for them to obey and honor their parents. Có thể là cái xã hội ở Việt Nam đó là một cái chuyện bình thường để cho con cái tuân phục và tôn kính cha mẹ. Và có những đứa nói, but this is not Vietnam, this is not Vietnam, Dad. This is America. This is California. And that's just not in. Ở đây là nước Mỹ và ở đây là Cali. Mấy cái chuyện nó không phải là tự nhiên đó đâu bố mẹ. Well, whether it's in Africa or America or Asia or Antarctica, for all that matters, this is the Bible. Cái vấn đề không phải là tại Mỹ châu hay là Phi châu hay là Á châu, hay là quý vị có thể đi đến miền Bắc cực hay Nam cực cũng vậy. Cái vấn đề đây là Kinh Thánh đòi hỏi. Ngày xưa xã hội có thể đưa chúng ta, đẩy chúng ta, ép chúng ta vào cái khuôn khổ đó, mà ngày nay không có cái khuôn khổ nào ở trên nước Mỹ này bắt buộc cha mẹ cái điều đó hay là con cái cái điều đó. But the Bible asks us to do this. Kinh Thánh dạy cho chúng ta phải làm điều đó. So the Lord is saying, if you're a Christian, if you're in any way, shape or form think that you're a Christian, then you must obey your parents and you must honor them.
Nếu mà là con cái Chúa thì phải tuân phục cha mẹ và tôn kính cha mẹ. Bottom line. You do have a choice, young people. Các bạn trẻ, các bạn có cái quyền lựa chọn đó, các bạn có biết không? You have a choice. You have a choice to honor first and then obey, or you have the choice to obey and then honor. So just take your pick. Các bạn có thể lựa chọn, các bạn lựa chọn để tôn kính rồi tuân phục, hay là các bạn chọn tuân phục rồi tôn kính, cái nào cũng được, nhưng mà các bạn không được bỏ cái nào hết. You cannot leave one of them out. You have to do them both. You can do one first and the other, or the other, and change it around. Là con cái thì phải biết tuân phục và tôn kính cha mẹ mình. Nhưng mà các bạn để ý, quý vị để ý cái chữ này. Hãy tuân phục cha mẹ mình trong Chúa. Obey your parents in the Lord. And then some of you say, okay, so if my parents are in the Lord, then I must obey them. If my parents are not in the Lord, then I don't have to obey them. Is that what we're saying? Một số người nói là nếu mà cha mẹ là ở trong Chúa đó, thì tôi sẽ tuân phục, còn cha mẹ không có ở trong Chúa đó, thì tôi không tuân phục. Có phải không? Có phải là mình dạy cho con cái của mình đó, hay là dạy cho mấy đứa nhỏ là khi mà con tin Chúa rồi đó, mà cha mẹ con không tin Chúa là con không cần nghe lời cha mẹ nữa? Có phải chúng ta dạy con mình như vậy không? Are we teaching the kids that if you become a Christian and your parents are not Christian, then you don't have to worry about obeying them. They're not worth your honor and your obedience. Is that what the Bible is saying? No. No, that's not what the Bible is saying. The Bible is not saying just become a Christian and forget your parents. No. Chúng ta đâu có nói là khi tin Chúa rồi cứ bỏ cha mẹ con đi. Không. The Bible is saying that if you're in the Lord, then you need to obey your parents. Kinh Thánh nói là nếu mà con ở trong Chúa thì con phải vâng phục cha mẹ. Và dĩ nhiên nếu mà cha mẹ bắt mình làm những cái gì mà nó ngược lại với lời Chúa thì mình sẽ nói là thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn là vâng lời người ta. If your parents ask you to do something that's illegal, unlawful, or ungodly, then of course you're not going to do that. You're going to do what the apostle says. I would rather obey God than obey people. But no parent's going to ask you to do something ungodly, unlawful. No. So the spirit here is, if you're a Christian, then one of the marks of your Christianhood is obedience. Mà nếu mà mình là Cơ Đốc nhân, mình là con cái Chúa, và một trong những cái nét đặc thù của những người con cái Chúa đó là phải tuân phục cha mẹ. Và điều thứ hai là phải tôn kính cha mẹ. You must honor them. Because this is the commandment. And not only that it is a commandment, it's a commendment. There's a difference between a commandment and a commendment. Một cái điều răn là một cái mà Chúa đòi hỏi chúng ta phải làm. Nhưng mà cái chữ commandment là một cái phần thưởng để khích lệ chúng ta làm. Trong tất cả các điều răn, chỉ có điều răn này là có thêm cái phần thưởng. You look at the Ten Commandments, everything you say, don't steal, don't commit adultery, don't kill, don't do this, don't do that. But only this one says, honor your parents, because when you honor your parents, you obey God, you will be commended by God. You guys know the difference between command and commend. When you honor your parents, the greatest gift is the love and the appreciation of the one or the ones that care for you, that pour their hearts and soul out for you. Khi những đứa con tôn kính cha mẹ, cái món quà lớn nhất mà các con sẽ nhận được đó là được cái niềm vui và cái sự thỏa lòng của người mà nuôi nấng chăm sóc cho mình. That's what you are.
And of course, there's the other side of it. You get to live longer. You get to live longer. Những người hiếu kính cha mẹ là những người sẽ được thọ và có một đời sống phước hạnh hơn. Obey and honor. Tuân phục và tôn kính. Đó là điều mà Chúa đòi hỏi từ những đứa con. That's what God is asking of the children. Well, let's turn to the parents now. Bây giờ chúng ta nghĩ đến những người cha mẹ. Hỡi các người làm cha, fathers. Well, what happened to the mothers here? Oh, look at me, you the man. It's not like that. Không phải là chỗ này các bà nói không phải chuyện của tôi, đó là chuyện của ông này. Những người cha không làm gì được nếu không có các bà hỗ trợ. The men, I'm telling you right now, okay? The fathers, they can't do anything without the help of the mom. Serious. Maybe all the other fathers are better. More power to you. Nếu mà những người cha khác là giỏi không cần người vợ mình giúp thì các quý vị được phước tôi không biết. Còn riêng tôi là tôi cần người phối ngẫu, tôi cần vợ tôi giúp tôi. Dạy con, tôi không thể dạy nó một mình. Lo cho con, tôi không thể lo cho nó một mình. I can't teach my kids by myself. I can't care for my kids all by myself. Và nói chung ở trong gia đình thì tôi chia cái trách nhiệm mà nhà tôi đồng ý. Nói chung đó là ăn và học là tôi lo, mặc và ngủ là nhà tôi lo. Ăn học là tôi lo. As far as study and food, I care for them. But as far as sleep and clothing, my wife cares for them. You know, sometimes we switch around a little bit, but generally we help each other in that. Có lúc chúng tôi cũng phải giúp đỡ với nhau. Nửa đêm mà con nó thức dậy đó thì bà phải thức dậy bà lo. Còn nếu mà nó cần phải uống thuốc đó, thì kêu tôi thức dậy tôi tìm thuốc cho nó uống. Còn nếu mà không phải uống thuốc đó, thì bà phải lo. Thì nào nó tới tôi thức dậy tôi lo cho nó đi học, tôi làm đồ ăn cho nó. Mình phải chia cái công tác ra và chia cái trách nhiệm ra để nó bớt đi cái gánh nặng của cái người phối ngẫu của mình. We must share one another's burden. So I need help. And men, you need help too. Quý ông cũng là những người sẽ cần sự giúp đỡ của người vợ của mình. Fathers, you are named here, but your wife is standing right here with you. Những người cha, quý vị được kêu tên ở đây, nhưng mà các bà mẹ là vợ của mình cũng đứng kế bên để giúp đỡ cho mình. So what am I saying here? Not just fathers, but mothers as well. Không phải chỉ những người cha thôi mà những người mẹ đó. Cho nên nói cách khác là hỡi những người làm cha và những người làm mẹ. This is for you. It says, do not exasperate your children. Chớ chọc cho con cái mình giận dữ. Các ông có chọc cho con mình giận không? Có. Okay, I have an affirmation here. All right. Có không? I mean, quý vị ngày hôm nay say, okay, today is the 18th of June. I think this is a good day to exasperate my kids. You know what? I'm going to exasperate my kids today. Yeah, let's do it. Honey, why don't we do that today? Quý vị thức dậy, quý vị nói là em ơi, bữa nay là cái ngày tốt, bữa nay mình chọc giận con mình chơi. Let's do it. Why not today? 90 degrees out there, maybe 75 right now. It's perfect weather for exasperation. Right? You do that? You write in your journal and say, okay, tomorrow, exasperation number 2. Ngày mai là ngày mà chúng ta sẽ tiếp tục chọc giận con cái. No, nobody does that. Or at least somebody who's sane, they won't do that. Những người bình thường thì họ đâu có thức dậy mà họ nói ngày hôm nay là mình sẽ chọc giận con của mình. Mình không có cố ý đâu. You guys don't believe me, right? I don't do this on purpose, okay? Right? At least my kids, or 2 of them, I don't exasperate you on purpose. Sometimes it looks that way, but it's not. Mình là cha mẹ, mình đâu có cố ý chọc cho con mình giận. Nhiều khi nó không tin. Cho nên cái chỗ ở đây là không người cha mẹ nào mà cố ý làm cho con mình giận. Có nghĩa là
trong cái sự bất cẩn của mình, trong cái sự ích kỷ của mình vô tình chọc cho con mình giận. It is in your ignorance, it is in your negligence, it is in your carelessness that you exasperate your kids. We know that you don't do it purposefully. We know that. So how not to even accidentally exasperate your kid? Làm cách nào để chúng ta không có vô tình làm cho con mình giận được? How do we do that? Now, if I ask the kids right now, I ask the young people right now, name the ways that your parents exasperate you. Nếu mà tôi mời các em đứng lên kêu nó cảm tạ, nó không cảm tạ, mà tôi nói bây giờ các con đứng lên, các con nói cha mẹ mình chọc giận mình như thế nào, tôi bảo đảm quý vị nó sẽ nói. Nó sẽ nói, okay, can I go first? Okay, pastor's kids number one, đi trước. Chúng ta thường so sánh con mình với người khác. You often compare your kids to other kids. That's how you exasperate. Đó là cách chúng ta chọc lên. Well, why can't you be like her? She's your age. And she goes to school the same way. And she's not even been here 5 years, and you've been here, what, 50? You're born here. Why can't you study like her? And stuff like that. Nó nói là tại sao con không giống như nó mới tới Mỹ có 5 năm, con ở đây 15 năm, con sanh ở đây rồi mà tại sao con không giống như nó, con học dở quá. Tại sao con học còn là A trừ, con người Á Châu mình không có A trừ, con Asian cannot get A minus. A minus for Asian is like an F plus. My goodness. Người Việt Nam là không có A trừ, chỉ có A cộng thôi. Why can't you be like that? Why can't you play the piano like that? Why can't you sing like her? Why can't you study the Bible like her? Or him, or he, or it, whatever. Tại sao con không giống như đứa đó? Nếu mà nó được phép trả lời đó, if they can answer you, ba, con không giống như nó là tại vì con không phải là nó. Thì con là con. I'm not like her, I'm not like him because I'm not. Because I am me. I am myself. And you have a part in that. Một phần là cũng lỗi cha mẹ đó, con là tại cha mẹ chứ không phải gì hết. That's how we exasperate our kids when we compare them to other kids. Never do that, parents. Cha mẹ đừng bao giờ so sánh con mình với người khác. Vì điều đó là cách để chúng ta chọc cho nó giận lên. Thứ hai là chúng ta đòi hỏi những cái mà nó quá đáng. We set unrealistic expectations on them. We don't allow them to be who they are. Chúng ta không có cho phép nó để sống một cách tự nhiên như nó. Chúng ta bắt nó trưởng thành, chúng ta bắt nó già hơn cái tuổi của nó. We expect them to be older than who they are. We don't allow them to be kids. My goodness, they're just kids. Nó chỉ là con nít thôi. Không có trẻ làm sao có già. How are you going to be old without being young? How are you going to be mature without first being immature? Many a times. So mình không thể đòi hỏi nó nhiều hơn là cái tuổi nó được. When I was her age, I walked 15 miles in the snow without shoes to school. Lúc tôi tuổi đó là tôi đi bộ 15 dặm đường trên đường có tuyết. Việt Nam đâu có tuyết không nó dối. Mình đặt cái quá khứ của mình mà mình đòi hỏi con của mình nó giống như mình. Hay là mình đòi hỏi nó trở thành cái gì đó mà chưa chắc là cái ước nguyện của nó. Ngày hôm thứ Sáu thì chúng tôi, ngày hôm thứ Bảy, ngày hôm qua khi chúng tôi ngồi nhóm xong ngồi ăn ở đây thì nói chuyện với một số các anh em, các thầy, các cô nói về cách dạy nuôi con.
I was talking to the seminarians on Saturday night about child rearing, how to raise your kids up, and how to guide them in choosing their profession and all that. I said, so how do you do this? Do you tell them to be a doctor or not to be a doctor? Do you tell them to be an engineer or not an engineer? So you're saying that just doctor, engineer, and pharmacist, those are only three things that they can do? Chỉ có ba cái đó, làm bác sĩ, làm kỹ sư hay là làm dược sĩ, ba cái đó, mấy cái khác không được à? So, I mean, for me, that's too far, right? For me, that's too far. Đối với tôi cái chuyện nó quá xa. Trước mắt đó là con, how are you doing with your class right now? One homework at a time, one chapter at a time, one semester at a time, 1 year at a time. 1 year at a time. Mình dạy cho con của mình, dĩ nhiên mình muốn nó học thành công, nhưng mà đối với tôi nó quan trọng hơn là mỗi một chương sách con đọc, mỗi một bài tập con làm, và mỗi một cái khóa con học, và nhiều hơn nữa là mỗi năm học con học. Con trung tín, con kỷ luật trong cái bài này, trong cái chương này, trong cái khóa này và trong cái năm học này. Đối với bạn, đó là đủ. You just be faithful, be disciplined, don't slack off on this chapter, on this homework, on this semester, and at most, I'm only asking you do well this year. Let the years to come, let it come, don't worry about it. You're a kid, enjoy. Để cho nó thụ hưởng cái tuổi trẻ của nó. Dĩ nhiên không phải là mình cho nó quan đàn, nó muốn làm thì nó làm, nhưng mà đừng có đòi hỏi quá đáng. Don't set unrealistic expectations on them. Don't exasperate. Đừng có chấp nhận. Thứ ba, trách móc, criticism. Criticism. Mình dễ trách móc con cái của mình. It's so easy to criticize them. How can you not know this? How can you not know the integral of 15.x minus 16 sine square? You're 7th grade. My goodness, how can you not understand this? False expectation. Làm sao mà mình đòi hỏi như vậy và mình trách móc nó khi nó không làm được? Tôi nhớ có một cảnh khi tôi thăm một người, đứa con nó đem đến cái hình vẽ cho người cha. Người cha hỏi con vẽ cái gì vậy? Con vẽ cái gì vậy? So the kid brought a picture to the dad, and the dad said, "What are you drawing?" And the girl, poor girl, she tried really hard and said, "That's supposed to be mom." No, that's not gonna work. Con vẽ mẹ đó, con đem dẹp cái này đi, bảo mà thấy cái này là bà giận lắm đó. Con vẽ mẹ cái gì kỳ cục vậy? Poor girl, I feel so sorry for the girl. Cái heart, cái intention, cái tấm lòng và cái động cơ của cháu. Chúng ta có thể trách móc hay là chúng ta có thể phê bình cái khả năng là một việc, nhưng mà không thể phê bình trách móc cái tấm lòng và cái động cơ. I mean, for you to make comments on a piece of work, that's at your discretion. But we cannot criticize the heart and the intention of a person. Mà nhiều cha mẹ dễ dàng để trách móc con cái, để khiển trách nó về những việc nó làm. Parents are just so easy to criticize their kids. And I say this with a repentant heart too. Và nhiều khi tôi cũng nói điều này với một cái lòng ăn năn, là có những lúc tôi cũng vô tình mà tôi không có để ý đến những cái mà mình làm mà nó tổn thương đến con cái của mình. Đừng có so sánh, đừng có đòi hỏi, và đừng có trách móc. Don't compare, don't set unrealistic expectation, and don't be harsh in criticism, but teach them the right way. Thứ tư là đánh phạt, discipline. Never discipline your kids when you're angry. Never discipline your kids when your pride is hurt. Never discipline your kids when you're frustrated.
Cha mẹ mà đánh phạt con khi mà giận dữ, khi mà mình bực bội, và một số cha mẹ tôi không bao giờ nhớ là tôi đánh phạt con một lúc nào mà ngoài 3 cái lúc đó. Some parents say, I don't remember if I ever disciplined my kids outside of those 3 circumstances. But those are the circumstances you don't want to discipline your kid because those are not a good time to do that. Mình không đánh con mình khi mình tức giận. Vì khi mình tức giận là mình sẽ đánh với cái sự không có suy nghĩ mà tổn thương nó hồi nào. Mình không đánh phạt nó khi mình bị tự ái một cái gì. Khi đó là con nít nó nói một lời mà mình tự ái. Nói tại vì ba mẹ không biết tiếng Anh cho nên ba mẹ không hiểu cái điều con nói. Mình giận là tại sao con nói với mẹ như vậy, tại sao con nói với ba như vậy, con hỗn hào. Và khi mình bực bội một cái việc gì đó mà mình đánh con thì dễ mà mình gọi là giận cá chém thớt. Tôi có thể nói cả chục điều lý do khác nữa mà tôi sợ càng nói thì càng mắc phạm. I could list a dozen more of the reasons or circumstances where you don't want to discipline your kids. Và xin Chúa nhắc nhở cho chúng ta, người cha mẹ đối với con cái, thứ nhất là phải thông cảm. The parents with the kids, you must empathize their situation. Và thứ hai là phải trưởng dưỡng nó, equip the child, equip the children. Vì để ý cái chữ ở đây, ở kẻ làm cha kế chọc con cái mình chỉ giận dữ, hãy dùng sự sửa và khuyên bảo của Chúa. Use the discipline of the Lord, not of your pride, not of your anger, but of the Lord. And take a look at this. Use the discipline to encourage in the Lord and nourish or bring up them or bring them up. Quý vị thấy cái chữ nuôi nấng ở câu số 4 không? Quý vị thấy chữ đó không? Quý vị thấy chữ đó là trong câu số 4 có chữ nuôi nấng. Quý vị trở lại với đoạn 5 câu 29. Đoạn 5 câu 29. Go back to chapter 5 verse 29 of the same letter. Just move up just a few verses. Look at that. Quý vị để ý nè, vì chẳng hề có người nào ghét chính thân mình, nhưng nuôi nấng săn sóc nó. No one hates his own body, but care for them, nourish them. Ladies and gentlemen, quý cô, quý ông, quý bà, ở trong đoạn 5 câu 29 đó là mình biết chăm sóc cho chính mình nuôi nấng cái thân thể mình gìn giữ cái thân thể mình, thì càng làm như vậy trong sự chăm sóc và nuôi nấng con cái của mình. As much as you care for your body, you must care for your children even more so, even more. Cho nên chúng ta chẳng những là thông cảm, empathize, mà chúng ta cũng cần equip, là trang bị và trưởng dưỡng con cái của mình trong đường lối. Children, obey and honor. Parents, equip and empathize. Con cái là tuân phục, tôn kính. Cha mẹ là thông cảm và trang bị trưởng dưỡng cho con cái của mình. Và nếu cả hai làm điều đó thì sẽ có một cái đời sống thuận hòa ở trong gia đình. If you both do that, if we both do that, there's gonna be peace. Everybody will be at peace in the house of the Lord. Xin Chúa giúp cho quý ông bà anh chị em để thấy được điều này. Có một cái lá thư mà đứa con trai, cái ông này bây giờ có 2 đứa con này, David có 2 đứa con. Mà khi ông có 2 đứa con rồi đó, ông lấy về cái lá thư mà ba của ông viết cho ông lúc mà ông còn nhỏ đó, thì ông đọc lại mới thấy thấm thiết. This man David, he's got 2 sons. And at a certain age when he's got 2 sons, he opened all the letters that he had, and one of them was from his dad a long, long time ago. And he read this letter, and then he read it to his son. And then he put it on a little red mailbox
box next to the grave of his father. Ông lập một cái hộp thư màu đỏ để kế cái mộ đó, và ông viết những lá thư cho cha của mình. Và một trong những cái lá thư mà ông đọc mà từ cha gửi cho ông khi ông còn trẻ. This is what his father wrote to him. The man is David. Dear son, con ơi, as long as you live under this roof, you will follow the rules. Khi nào mà con còn ở trong dưới mái nhà của ba đó, thì con phải theo luật lệ ở trong nhà này. In our house, we do not have a democracy. Ở trong nhà mình đó con, mình không có một cái dân chủ. I did not campaign to be your father. You did not vote for me. Cha không có tranh cử để làm cha của con không có bầu cử để ba đắc cử làm ba của con. We are father and son by the grace of God. Cha với con được làm cha con là bởi ân điển của Chúa. I consider this to be a privilege and I accept the responsibility. Ba cho cái này là một cái đặc ân và ba sẵn sàng chấp nhận cái trách nhiệm này. In accepting it, I have an obligation to perform the role of the father. Khi ba chấp nhận cái trách nhiệm này đó, thì ba phải chịu trách nhiệm để sống cho đúng cái vai trò của một người cha ở trong gia đình. I am not your pal. Ba không phải là bạn bằng hữu hay là bạn thân của con. The age difference makes this such a relationship impossible. Cái sự khác biệt giữa tuổi tác cha và con đó, thì mình không thể là bạn thân được. We can share many things, but you must remember that I am your father. Mình có thể chia sẻ với nhau rất là nhiều, nhưng mà con phải nhớ rằng ba là ba. This is 100 times more meaningful than being a pal. Làm cha của con đó, nó có ý nghĩa hơn 100 lần làm người bạn của con. You will do as I say as long as you live in this house. Vì con là con, cho nên con phải làm theo lời cha dạy nếu con còn ở trong nhà. You are not to disobey me because whatever I ask you to do, it is motivated by love. Con không thể nào không tuân phục cha, vì tất cả những gì mà cha đòi hỏi con làm đó là đòi hỏi bằng tình yêu thương. This may be hard for you to understand at times, but the rule holds. Có những lúc con sẽ không hiểu cái điều này, rất là khó cho con hiểu, nhưng mà luật này nó vẫn phải tiếp tục được giữ. You will understand perfectly when you have a son of your own. Đến khi con có con của con rồi, con mới hiểu cái điều này nó rõ ràng hơn. Và cho đến lúc đó, con phải biết tin lời của bà. Until then, you must trust me. Love your dad. Giữa tình cha con, giữa tình mẹ con, nó sâu sắc, nó ý nghĩa hơn nhiều chỉ là bạn thôi. Những người mẹ, những người cha mà muốn làm bạn với con mình, tôi biết là mình muốn hiểu, mình muốn thông cảm với nó, nhưng mà không thể được. Làm sao để nó hiểu rằng con ơi, là cha, là mẹ của con nó quan trọng hơn 100, 1000 lần chỉ là bạn của con. So kids, you must understand this too. As much as you want your parents to understand you, to be your friend, your pal, but being a mother, being a father is 100 times, 1,000 times more than just being a friend. Because everything that they do, and everything that they have done, and everything that they will do, has been, is now, and will be forever motivated by love. Tất cả những gì cha mẹ đã làm, đang làm, sẽ làm, và sẽ luôn luôn là được ảnh hưởng, được cái động cơ là bởi tình yêu thương. Và như thế, các con phải biết tuân phục cha mẹ, biết tôn kính cha mẹ. Children, obey and honor your parents.
Parents, empathize and equip your children. Phụ huynh để biết thông cảm và trưởng dưỡng trang bị cho con cái của mình lớn lên trong gia đình của Chúa. Xin quý vị đứng lên của chúng ta. Let's stand and we pray together.